Không còn là tai nạn mà là tín hiệu rõ ràng. St. Petersburg rúng động, những cỗ máy chở vàng đen lần lượt hóa biển lửa, tàu dầu thứ 5 đổ tung, nhưng ai đang cắt đứt động mạch kinh tế Nga? Đáng nói, chỉ vài ngày sau khi tạm dừng viện trợ, Lầu Năm Góc bất ngờ mở kho báu chiến tranh, vũ khí phòng thủ Mỹ sắp vượt biên tiến vào Ukraine. Đáng chú ý, chiến địa Sumy rực lửa, lính đánh thuê Hàn Quốc dập trận, liên triều đụng độ, Seoul binh dưỡng gián tiếp nghênh chiến giữa chiến trường Đông Âu. Trong khi đó, Ba Lan điều gần 6.000 quân áp sát Đức, mở chiến dịch bảo vệ phương Tây. Tại Trung Đông, Israel công bố kế hoạch đổi chủ Gaza, Hamas nhất định phải bị xóa sổ. Cùng lúc STS khoác án khủng bố, Mỹ điều chỉnh lập trường với Syria. Tuy nhiên, Washington cũng bận bịu rút lực về phòng tuyến nội địa, siêu tàu sân bay đột ngột mắc cạn trước giờ ra trận. Tại châu Á, Trung Quốc lập mặt trận mới chinh phục không gian sâu, đồng thời tăng tốc thống trị vũ trụ, công nghệ không gian chuẩn bị nhập ngũ. Chưa dừng lại, Bắc Kinh âm thầm gom sạch mạch ngầm thế giới, viết lại trật tự tài nguyên. Diễn biến khác, Musk vẽ lại bản đồ quyền lực, đảng Mỹ có đe dọa xô đổ Trump. Từ Nam Mỹ, Washington bị tố đuổi chiến tranh toàn cầu để duy trì bá quyền. Hãy theo dõi trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị đang quay trở lại với tin quốc tế. Thưa quý vị, tàu chở dầu Eco Wizard đã bất ngờ phát nổ khi đang neo đậu tại Ust-Luga, cửa ngõ năng lượng St. Petersburg, làm rò rỉ ammoniac và buộc giới chức Nga phải khẩn cấp mở cuộc điều tra toàn diện. Vụ việc lập tức thổi bùng lo ngại về một chuỗi tấn công ngầm nhắm vào các tàu thương mại từng có liên hệ với Moscow, bởi đây đã là sự cố thứ 5 trong loạt tai nạn không lời giải và nhiều chuyên gia cảnh báo bóng ma phá hoại đang lặng lẽ len lỏi qua các tuyến hàng hải của Nga. Bộ Giao thông Vận tải Nga xác nhận vụ việc đang được xem xét kỹ lưỡng trong bối cảnh an ninh hàng hải tại các cảng chiến lược của nước này được đặt trong tình trạng cảnh giác cao. Đáng nói, vụ nổ trên tàu chở dầu Eco Wizard tại cảng Ust-Luga không phải là sự cố đơn lẻ. Tuần trước, một vụ nổ khác đã làm gặp phòng bấy tàu Vilamora, tàu treo cờ Hy Lạp khi đang hoạt động ngoài khơi Libya. Kiev cho rằng con tàu này thuộc hạm đội ngầm mà Nga sử dụng để lách lệnh trừng phạt dầu mỏ. Tính từ đầu năm nay, đã có ít nhất 4 vụ tấn công băng pin Limpet nhắm vào các tàu từng cập cảng Nga. Mặc dù Ukraine chưa chính thức nhận trách nhiệm, nhưng giới quan sát lưu ý rằng các cơ quan an ninh của Kiev thường tiến hành các chiến dịch bí mật nhằm vào các mục tiêu liên quan đến lợi ích kinh tế của Moscow. Trả lời phỏng vấn với Newsweek hôm 7 tháng 7, chuyên gia Ohar Polischuk từ tổ chức ACLED, chuyên theo dõi dữ liệu xung đột toàn cầu, nhận định không phải là vô lý khi cho rằng Ukraine có liên quan trong sự cố mới nhất. Đáng nói, chỉ vài ngày sau tuyên bố tạm dừng cung cấp vũ khí cho Kiev, Lầu Năm Góc vừa xác nhận một đợt viện trợ quân sự mới sắp được chuyển tới Ukraine, động thái hiện thực hóa cam kết của Tổng thống Donald Trump về việc tăng cường hỗ trợ vũ khí phòng thủ cho Kiev. Theo Reuters, gói viện trợ lần này sẽ tập trung vào các khí tài phòng thủ phù hợp với lập trường mà ông Trump đã nhiều lần nhấn mạnh, hỗ trợ Ukraine bảo vệ lãnh thổ nhưng tránh leo thang thành đối đầu trực tiếp với Nga. Trong bối cảnh chiến sự chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, tuyên bố này được xem là một phần trong chiến lược điều chỉnh hỗ trợ quân sự của Washington theo hướng kiểm soát rủi ro mà vẫn duy trì ảnh hưởng ở Đông Âu. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đưa ra cảnh báo gay gắt sau thông tin về gói viện trợ vũ khí mới từ Mỹ cho Ukraine, tuyên bố rằng mọi chuyến hàng chở vũ khí cho Kiev đều là mục tiêu hợp pháp của Nga. Theo ông Lavrov, việc các nước NATO tiếp tục cung cấp khí tài quân sự cho Ukraine chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa, làm gia tăng nguy cơ đối đầu trực tiếp giữa Nga và phương Tây. Điện Kremlin cũng lên tiếng chỉ trích, cho rằng việc phương Tây bơm vũ khí vào Ukraine không chỉ không giúp ích gì cho tiến trình hòa đàm mà còn kéo dài và làm trầm trọng thêm xung đột. Ông Lavrov nhấn mạnh, Mỹ và NATO hiện không chỉ là nhà cung cấp vũ khí mà đã trở thành bên tham chiến trực tiếp khi tham gia đào tạo binh sĩ Ukraine ở Anh, Đức, Ý và nhiều quốc gia khác. Đáng chú ý thưa quý vị, một tiết lộ chấn động vừa được hé lộ từ mặt trận Ukraine. Lần đầu tiên, sự hiện diện của lính đánh thuê Hàn Quốc đã được xác nhận trong hàng ngũ lực lượng Ukraine, cụ thể là tại làng Saki, vùng Sumy, dưới sự chỉ huy của tiểu đoàn trinh sát độc lập số 132. Thông tin được thu thập qua quá trình thẩm vấn tù binh Ukraine bị Nga bắt giữ trong đợt tấn công gần đây. Theo Aviapro, diễn biến này không chỉ làm gia tăng mức độ phức tạp của cuộc chiến, mà còn phơi bày một cuộc chạm trán chưa từng có. Lính Hàn Quốc, đồng minh phương Tây có thể đối đầu với các chiến binh Triều Tiên đang chiến đấu bên phía Nga trên cùng một chiến tuyến khốc liệt ở Ukraine. Một cuộc đối đầu gián tiếp giữa hai miền Triều Tiên nhưng lại diễn ra giữa lòng châu Âu.
Sự xuất hiện của lính đánh thuê Hàn Quốc tại vùng Sumy không phải là một ngẫu nhiên chiến thuật mà có thể là phản ứng có tính toán của Seoul trước việc Bình Nhưỡng can dự vào cuộc xung đột Ukraine. Từ tháng 10 năm 2024 đã có tín hiệu cho thấy Hàn Quốc cân nhắc triển khai các huấn luyện viên quân sự và phiên dịch viên tới hỗ trợ lực lượng vũ trang Ukraine, trong đó có cả nhiệm vụ thẩm vấn tù binh đến từ Bình Nhưỡng. Liên tục cập nhật tình hình chảo lửa Trung Đông. Thưa quý vị, một quan chức cấp cao của Israel tại Washington vừa tung ra tuyên bố như đổ thêm dầu vào lửa. Mục tiêu cuối cùng ở Gaza là không còn Hamas. Theo ông, tổ chức này sẽ bị xóa sổ hoàn toàn, từ việc buông súng, các tay súng lần lượt đầu hàng, cho đến khi các thủ lĩnh bị lưu đày khỏi vùng đất từng là thành trì của họ. Hamas tan rã, một lực lượng khác sẽ lên nắm quyền ở Gaza và đảm bảo không một khẩu súng nào còn được phép nổ. Ông nhấn mạnh, thể hiện rõ quyết tâm triệt hạ tới tận gốc rễ kẻ thù trong chiến dịch quân sự mà Israel gọi là không thể quay đầu. Quan chức Israel cũng hé lộ khả năng Tel Aviv sẽ trực tiếp kiểm soát Gaza trong một giai đoạn chuyển tiếp sau khi xóa sổ Hamas. Ông khẳng định phải có một hệ thống quản lý cuộc sống ở đó, có thể trong một khoảng thời gian nhất định, đó sẽ là chúng tôi. Bên cạnh đó, người này cũng thừa nhận sự bất định trong việc tìm ra một lực lượng thay thế phù hợp. Tôi không chắc rằng nếu chúng tôi không hiện diện tại chỗ, liệu có thể bàn giao quyền kiểm soát cho ai khác hay không. Giữa lúc đó, chính quyền Tổng thống Donald Trump vừa thực hiện một bước đi đáng chú ý trong chính sách Trung Đông, thu hồi chỉ định tổ chức cực đoan nước ngoài đối với mặt trận Al-Nusra, còn được biết đến với tên gọi Hayat Tahrir al-Sham. Thông tin này được nêu rõ trong một bản ghi nhớ của Bộ Ngoại giao Mỹ để trên cây 7 tháng 7, đánh dấu tín hiệu đầu tiên cho thấy Washington có thể đang hướng tới việc nới lỏng các biện pháp trừng phạt đối với Syria. Trước đó, bản ghi nhớ được ký bởi Ngoại trưởng Marco Rubio từ ngày 23 tháng 6 và đã xuất hiện trong bảng xem trước của sổ đăng ký liên bang, dự kiến công bố chính thức trong ngày hôm nay, 8 tháng 7. Chính quyền Tổng thống Donald Trump đang thực hiện những điều chỉnh lớn trong chính sách đối với Syria. Một tuần sau khi ký sắc lệnh chấm dứt chương trình trừng phạt nhằm vào Damascus, ông Trump tiếp tục thu hồi chỉ định tổ chức khủng bố nước ngoài đối với mặt trận Al-Nusra, hay còn gọi là Hayat Tahrir al-Sham (HTS). HTS từng là chi nhánh của Al-Qaeda tại Syria, hiện do Tổng thống đương nhiệm Ahmed al-Shara lãnh đạo. Tháng 12 năm ngoái, HTS dưới quyền Shara cùng với các nhóm phiến quân Hồi giáo đã tiến hành cuộc tấn công chớp nhoáng, lật đổ cựu Tổng thống Bashar al-Assad. HTS khẳng định đã cắt đứt quan hệ với Al-Qaeda kể từ nhiều năm trước và đang theo đuổi mục tiêu xây dựng một Syria toàn diện, dân chủ. Thông tin được đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa ông Trump và Tổng thống Shara ngày càng xích lại gần. Cả hai từng có cuộc gặp riêng tại Riyadh vào tháng 5, nơi ông Trump lần đầu tuyên bố sẽ gỡ bỏ trừng phạt đối với Syria, mở đường cho sự tái hòa nhập của nước này với hệ thống tài chính quốc tế. Phía Bộ Ngoại giao Syria hiện chưa đưa ra bình luận chính thức về thông tin này. Ở diễn biến khác đáng quan tâm, theo thông báo trong hôm nay, ngày 8 tháng 7, việc đưa vào hoạt động USS John F. Kennedy CVN-79, tàu sân bay thứ hai thuộc lớp Gerald R. Ford, vừa bị trì hoãn thêm 2 năm, kéo dài đến tận tháng 3 năm 2027. Nguyên nhân chính, theo nhà thầu Huntington Ingalls Industries, HII là do nhu cầu sửa đổi các hệ thống cốt lõi như hệ thống hãm tiên tiến AAG của General Atomics và thang máy vũ khí AWE, những công nghệ từng gây rắc rối trên tàu dẫn đầu USS Gerald R. Ford CVN-78 nhưng lại chưa được xử lý triệt để trên con tàu kế tiếp. Theo USNI News, xưởng đóng tàu Newport News Shipbuilding thuộc Tập đoàn Quốc phòng Huntington Ingalls Industries (HII) xác nhận đây đã là lần trì hoãn thứ hai của dự án. Trước đó vào năm 2024, thời hạn bàn giao từng được dời từ năm 2024 sang năm 2025 vì những vấn đề đã biết trước. General Atomics đã đề xuất bàn giao tàu sớm theo hình thức chấp nhận sơ bộ trước khi hoàn tất toàn bộ sửa đổi với hy vọng đẩy nhanh quá trình sẵn sàng chiến đấu, nhưng rủi ro vẫn còn đó. USS Gerald R. Ford sau khi đi vào hoạt động năm 2017 cũng từng bị chậm trễ nghiêm trọng vì các trục trặc của chính hai hệ thống AAG và AWE, khiến tổng chi phí đội lên tới 13,3 tỷ đô la, theo Davo Technology. Trong khi đó, các tàu sân bay tiếp theo thuộc lớp Ford USS Enterprise CVN-80 và USS Doris Miller CVN-81 cũng không tránh khỏi số phận tương tự. Cả hai đều bị đẩy lùi tiến độ do khủng hoảng chuỗi cung ứng và chậm giao vật liệu. USS Enterprise đây dự kiến hoàn tất vào tháng 7 năm 2030, còn Doris Miller trễ đến tháng 2 năm 2032.
Theo các nguồn tin, sự chậm trễ dây chuyền này đang đẩy Hải quân Mỹ vào thế khó, đặc biệt khi USS Nimitz CVN-68, tàu sân bay hoạt động lâu đời nhất sẽ ngừng hoạt động vào tháng 5 năm 2026, tạm thời rút hạm đội xuống còn 10 tàu sân bay. Trong bối cảnh căng thẳng tại Trung Đông leo thang, USS Nimitz vừa được triển khai tới hạm đội 5 ở biển Ả Rập để hỗ trợ chiến dịch liên quan đến xung đột Iran-Israel, cho thấy áp lực ngày càng lớn đè nặng lên những năng lực triển khai toàn cầu của Hải quân Mỹ. Một chiến dịch quy mô lớn đang được Ba Lan triển khai sát biên giới phía Tây. Thưa quý vị, trước làn sóng di cư bất hợp pháp ngày càng gia tăng từ Đức và Litva, hai mắt xích đóng trong hành lang di cư vào châu Âu, chính quyền Warsaw đã điều động 700 binh sĩ và đang chuẩn bị triển khai thêm 5.000 lính biên phòng. Theo RT, động thái này cho thấy Ba Lan không còn đơn thuần phản ứng mà đang chủ động siết chặt phòng tuyến biên giới nhằm chặn đứng các tuyến xâm nhập trái phép ngay từ điểm xuất phát. Bộ trưởng Quốc phòng Władysław Kosiniak-Kamysz tuyên bố hôm 7 tháng 7 trên nền tảng X, chúng tôi đang tăng cường an ninh, ứng phó quyết liệt với các mối đe dọa di cư, nhấn mạnh vai trò của quân đội trong chiến dịch bảo vệ phương Tây. Tính đến thời điểm hiện tại, khoảng 700 binh sĩ, bao gồm 500 quân thuộc lực lượng phòng vệ lãnh thổ và 200 cảnh sát quân sự đã được triển khai đến biên giới phía Tây, hỗ trợ cho hơn 800 nhân viên biên phòng và 300 cảnh sát dân sự. Với 65 trạm kiểm soát đang hoạt động, nhiều trạm trong số đó hoạt động suốt ngày đêm. Ba Lan cho biết họ sẽ cần thêm nhân lực để duy trì mức kiểm soát hiện tại, ít nhất đến ngày 5 tháng 8. Song song đó, Warsaw cũng lên tiếng chỉ trích Đức, quốc gia đã áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới riêng từ cuối năm ngoái vì đã đưa người xin tị nạn trở lại biên giới Ba Lan. Trong khi đó, nhiều cộng đồng địa phương tại Ba Lan đã tự tổ chức các cuộc tuần tra công dân để chặn dòng người di cư, tạo thêm áp lực chính trị, buộc chính phủ phải hành động. Cuộc chạy đua lên quỹ đạo đang bước vào giai đoạn căng thẳng khi Washington cảnh báo Trung Quốc, đối thủ chiến lược số 1, đang rút ngắn khoảng cách với tốc độ phát triển công nghệ vũ trụ chóng mặt. Bắc Kinh luôn khẳng định các chương trình không gian của mình mang tính chất hòa bình và phản đối việc vũ khí hóa vũ trụ. Tuy nhiên, lo ngại ngày càng gia tăng khi nhiều công nghệ mà Trung Quốc phát triển trong những năm gần đây được cho là mang tiềm năng ứng dụng quân sự. Dưới đây là một số ví dụ điển hình. Hệ thống định vị bắt độ đối trọng của GPS với hơn 60 vệ tinh toàn cầu không chỉ phục vụ dân sự mà đang trở thành bắc thần dẫn đường cho tên lửa, UAV và vũ khí chính xác cao của PLA. Tại châu Á-Thái Bình Dương, độ chính xác của bắt độ thậm chí vượt cả GPS quân sự của Mỹ, mở ra kỷ nguyên tác chiến độc lập hoàn toàn khỏi hạ tầng phương Tây. Trong khi đó, hai chòm sao vệ tinh tầm thấp, Quanfan, Nghìn Cánh Buồm và Guowan, mạng lưới quốc gia đang được gấp rút triển khai với tổng cộng hơn 27.000 vệ tinh nhằm tạo một mạng lưới Internet vệ tinh quy mô toàn cầu. Như cách Starlink giúp Ukraine, hệ thống này có thể đảm bảo thông tin cho PLA trong xung đột, đặc biệt trong chiến tranh không người lái. Song song đó, Trung Quốc đã đưa hơn 500 vệ tinh ISR lên quỹ đạo, bao gồm Yaogan, TJS và Gaofen, chuyên thu thập tình báo, trinh sát và cảnh báo sớm. Giới chức Mỹ lo ngại những mắt thần này đang theo dõi chặt chẽ mọi chuyển động của Mỹ và đồng minh ở Thái Bình Dương. Tàu vũ trụ không người lái sử dụng Sưởng Lũng, Thần Long đã bay 3 sứ mệnh từ 2020, mỗi lần đều thả vật thể lạ, dấy lên nghi vấn về khả năng phóng vệ tinh, đánh chặn hoặc thu hồi tải trọng. Dự án thứ hai, Thuận Duyện, Kỵ Vân có thể bay vào quỹ đạo từ năm 2030. Các chuyên gia cảnh báo Bắc Kinh đang xây dựng năng lực vũ trụ lưỡng dụng với tiềm năng tác chiến ngày càng rõ rệt. Đáng nói, các vệ tinh Shijan và TGS bị phát hiện thực hiện hành vi rình rập các vệ tinh Mỹ, áp sát, theo dõi, thao diễn, thậm chí mô phỏng một cuộc chiến ngoài không gian. Những thao tác như kết nối, bắt giữ có thể phục vụ dọn sát, nhưng cũng có thể trở thành đòn đánh chí mạng với các hệ thống vệ tinh quân sự chiến lược. Bắc Kinh cũng đang thử nghiệm lưới robot tia laser để thu gom rác vũ trụ, nhưng cũng là công cụ tiềm tàng để vô hiệu hóa vệ tinh đối phương. Những công nghệ này được cảnh báo có thể trở thành vũ khí chống vệ tinh trá hình, đe dọa hạ tầng chỉ huy, định vị, liên lạc và cảnh báo sớm tên lửa. Trước đó, vào năm 2007, Trung Quốc đã bắn hạ vệ tinh đầu tiên tạo hàng nghìn mảnh vỡ. Đến năm 2013, tên lửa đạt độ cao 30.000 km, đủ sức đánh trúng mục tiêu ở quỹ đạo địa tĩnh. Bên cạnh đó là vũ khí laser mặt đất, công nghệ gây nhiễu mạnh, sẵn sàng làm tê liệt vệ tinh của đối phương trong bất kỳ xung đột nào. Chưa dừng lại ở đó, Hiệp hội Thám hiểm Không gian sâu quốc tế, tổ chức học thuật toàn cầu đầu tiên dành riêng cho hành trình chinh phục vũ trụ xa xôi, đã chính thức ra mắt tại Hợp Phì, tỉnh An Huy, Trung Quốc. Sự kiện đánh dấu một bước tiến quan trọng trong nỗ lực kết nối tri thức nhân loại, thúc đẩy hợp tác quốc tế và công nghệ vũ trụ và đặt nền móng cho một cộng đồng chung trong tương lai, không còn giới hạn bởi trái đất.
Hiệp hội Thám hiểm không gian sâu quốc tế ITC, tổ chức học thuật toàn cầu đầu tiên dành riêng cho hành trình khám phá vũ trụ xa xôi đã chính thức ra mắt, được khởi xướng bởi phòng thí nghiệm thám hiểm không gian sâu có trụ sở tại Hợp Phì, cùng với các cơ quan vũ trụ và tổ chức khoa học hàng đầu của Trung Quốc và Pháp. IDC còn được nhận sự đồng tài trợ từ 20 viện sĩ Trung Quốc và 31 nhà khoa học quốc tế. Ông Wu Weiren, nhà thiết kế trưởng chương trình thám hiểm mặt trăng của Trung Quốc, được bầu làm chủ tịch đầu tiên của Hiệp hội. Ông khẳng định IDC sẽ là nền tảng then chốt để mở rộng hợp tác và trao đổi giữa Trung Quốc và cộng đồng không gian toàn cầu, đặt mục tiêu thu hút 500 tổ chức nghiên cứu quốc tế và 100.000 nhà khoa học cá nhân trong vòng 1 thập kỷ. Theo ông Wu, Hiệp hội sẽ tập trung vào các lĩnh vực như thám hiểm mặt trăng, hành tinh, bảo vệ tiểu hành tinh, tổ chức sự kiện học thuật, thiết lập tiêu chuẩn quốc tế về không gian, đào tạo nhân tài toàn cầu và thúc đẩy việc sử dụng không gian một cách hòa bình bền vững. Nhiều nhà khoa học quốc tế kỳ vọng IDC sẽ đóng vai trò kết nối năng lực kỹ thuật đặc thù của từng quốc gia, từ tàu đổ bộ, tên lửa đến các thiết bị tinh vi để cùng tạo nên sức mạnh hợp lực. Không chỉ thể hiện tham vọng công nghệ, Trung Quốc còn cho thấy cam kết hội nhập sâu vào cộng đồng vũ trụ thế giới. Hồi tháng 4, Bắc Kinh đã cho phép 7 tổ chức từ 6 quốc gia, trong đó có Pháp, Đức, Nhật Bản và Mỹ tiếp cận các mẫu vật mặt trăng cho tàu thường ga nằm thu thập. Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng mời gọi hợp tác quốc tế cho các sứ mệnh sao hỏa, nổi bật là Thiên Vấn 3, dự kiến sẽ được phóng vào năm 2028, nhằm truy tìm dấu hiệu sự sống trên hành tinh đỏ. Đây được xem là một trong những nhiệm vụ không gian phức tạp nhất kể từ chương trình Apollo của NASA. Trên một mặt trận khác, Trung Quốc đang âm thầm tăng tốc cuộc đua tài nguyên toàn cầu. Theo Financial Times, các công ty Trung Quốc hiện đang mua lại các mỏ ở nước ngoài với tốc độ cao nhất trong hơn 1 thập kỷ, nhằm đảm bảo nguồn cung nguyên liệu thô chiến lược, trong bối cảnh phương Tây ngày càng thắt chặt dòng vốn đầu tư ra nước ngoài. Đây được xem là một phần trong chiến lược dài hơi của Bắc Kinh nhằm củng cố chuỗi cung ứng và gia tăng ảnh hưởng kinh tế tại các khu vực giàu tài nguyên. Theo Financial Times, riêng năm ngoái đã có 10 thương vụ trị giá trên 100 triệu đô la được các công ty Trung Quốc ký kết, con số cao nhất kể từ năm 2013. Dữ liệu từ S&P và Burger Market cho thấy Bắc Kinh đang gia tăng tốc độ mua lại các mỏ vàng, đồng và đất hiếm trải dài từ Kazakhstan, Ghana, Zambia đến Brazil và Tanzania. Theo giới phân tích, đợt bùng nổ đầu tư này phản ánh chiến lược của Trung Quốc nhằm đi trước một bước trong bối cảnh địa chính trị ngày càng bất lợi khi Bắc Kinh bị siết chặt đầu tư ở các nước phương Tây như Canada và Mỹ. Giữa lúc cuộc chạy đua khoáng sản toàn cầu ngày càng gay gắt, Trung Quốc tiếp tục giữ thế thượng phong, chiếm tới 90% công suất tinh chế đất hiếm toàn cầu và đang sở hữu trữ lượng khoáng sản quan trọng lớn nhất thế giới. Với Bắc Kinh, an ninh khoáng sản giờ đây không chỉ là kinh tế mà là ưu tiên chiến lược quốc gia gắn liền với tương lai của năng lượng sạch và công nghệ cao. Thưa quý vị, Tổng thống Donald Trump có thể cười nhạt và gọi kế hoạch lập đảng mới của Elon Musk là vô lý, nhưng đằng sau lời bác bỏ ấy là một mối đe dọa thực sự với đảng Cộng Hòa, sự trỗi dậy của một đối thủ không đến từ đảng Dân Chủ mà từ chính hàng ngũ cũ, với tuyên bố thành lập đảng Mỹ chỉ vài giờ sau khi Trump ký ban hành đạo luật chi tiêu bị Musk chỉ trích gay gắt. Vị tỷ phú công nghệ giàu nhất thế giới đã chính thức bước vào chiến trường với một vũ khí chưa từng có, tiềm lực tài chính gần như vô hạn và sức hút mạnh mẽ với giới trẻ, cử tri độc lập và cộng đồng công nghệ. Trong bối cảnh đảng Cộng Hòa đang giữ thế đa số mong manh tại Quốc hội, sự xuất hiện của Musk không chỉ là một sự kiện bên lề mà có thể là cú nổ phá vỡ trật tự cánh hữu vốn đang căng như dây đàn trước thềm bầu cử giữa nhiệm kỳ. Cho đến đây, CEO Elon Musk chưa công bố cương lĩnh chính sách chi tiết, nhưng tham vọng chính trị của ông đã rõ, nhắm tới một loạt ghế tại Hạ viện và Thượng viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2026, nơi nhiều nghị sĩ Cộng hòa đã bị chỉ trích vì bỏ phiếu ủng hộ dự luật của Trump, bất chấp những tuyên ngôn về trách nhiệm tài khóa. Nhà phân tích chính trị Marshall Marker, cựu sĩ quan tình báo và là ứng viên Quốc hội Đảng Cộng hòa cảnh báo, đảng Mỹ của Elon Musk là một quân bài khó lường có thể làm đảo lộn thế trận giữa nhiệm kỳ, đặc biệt với phe Cộng hòa đang nắm đa số mong manh. Với nguồn tài chính gần như vô hạn và sức hút đặc biệt đối với giới trẻ Mỹ am hiểu công nghệ, Musk đang sở hữu lợi thế mà chưa đảng thứ ba nào từng có. Một cuộc thăm dò không chính thức trên mạng xã hội hồi tháng 6 cho thấy 80% trong số 5,6 triệu người được hỏi ủng hộ ý tưởng về đảng mới, dấu hiệu cho thấy ảnh hưởng của ông đang lan rộng. Nhà phân tích Schumacher nói với AFP, thương hiệu cá nhân của Musk rất hấp dẫn với các cử tri độc lập và giới trẻ, những người có thể là lực lượng xoay chiều trong các bang dao động.
Sở hữu khối tài sản cá nhân ước tính lên tới 405 tỷ đô la, Elon Musk không giấu giếm tham vọng và sẵn sàng chi đậm cho chính trị. Ông từng rót 277 triệu đô la ủng hộ chiến dịch tranh cử vào năm 2024 của Tổng thống Trump. Tuy nhiên, cú trượt chân gần đây tại Wisconsin, nơi Musk bỏ ra 20 triệu đô la để hậu thuẫn một ứng viên vào tòa án tối cao tiểu bang nhưng vẫn thất bại chống vánh, đã phơi bày giới hạn của tiền bạc và danh tiếng trong chính trường. Sự kiện đây trở thành lời cảnh báo rằng ngay cả những người quyền lực nhất cũng không thể mua được chiến thắng chính trị nếu thiếu sự kết nối thực sự với cử tri. Dù từng được tạp chí Times vinh danh là nhân vật của năm và sở hữu hào quang của một biểu tượng công nghệ, Elon Musk đang vấp phải thực tế khắc nghiệt của chính trường Mỹ sau khi gia nhập chính quyền Trump với vai trò kiến trúc sư cắt giảm chi tiêu. Mức độ yêu mến dành cho Musk lao dốc, đặc biệt tại các bang trung tâm, nơi không thuộc nhóm cử tri anh em công nghệ của thung lũng Silicon. Tỷ lệ ủng hộ Musk hiện đã rơi xuống âm 18,1 điểm. Theo bảng xếp hạng mới nhất từ tổ chức thăm dò uy tín của Dat Silver, còn tệ hơn cả Trump, âm 6,6. Theo giáo sư Flavio Hickel từ Đại học Washington, Maryland, phong trào MAGA vẫn trung thành tuyệt đối với Trump bất chấp mọi tranh cãi. Và trong bối cảnh đảng Cộng hòa ngày càng quy tụ quanh thủ lĩnh duy nhất, thật khó để tưởng tượng một dự án chính trị nào của Musk có thể lôi kéo được cử tri từ chính người mà họ coi là biểu tượng sống còn. Quân đội Mỹ đã triển khai dây thép gai trên đỉnh bức tường biên giới với Mexico trong ngày 7 tháng 7 tại khu vực tiếp giáp với bang Texas gần Ciudad Juarez. Động thái này ngay lập tức làm dấy lên lo ngại từ các nhà nghiên cứu di cư phía Mexico. Những người cảnh báo rằng việc gia cố bằng dây thép gai có thể làm gia tăng nguy cơ thương tích nghiêm trọng cho người di cư cố gắng vượt biên. Các binh sĩ Mỹ đã được nhìn thấy trực tiếp kéo dài cuộn dây thép dọc theo tuyến biên giới trong bối cảnh căng thẳng nhập cư vẫn chưa hạ nhiệt. Tuy nhiên, động thái căng dây thép gai dọc theo tường biên giới của Mỹ không chỉ gây tranh cãi mà còn bị chỉ trích gay gắt từ các tổ chức nhân đạo. Theo Viện Biên giới hy vọng, biện pháp này được xem là mối đe dọa trực tiếp đối với cả người di cư lẫn các cộng đồng sống gần khu vực biên giới. Jesus de la Torre, trợ lý giám đốc di cư toàn cầu nhấn mạnh, thay vì đầu tư vào các biện pháp chết người như dây thép gai, chúng ta nên tập trung vào những quy trình an toàn và tiết kiệm hơn, cho phép người di cư được tiếp cận hệ thống bảo vệ theo đúng luật pháp tại biên giới phía Nam mà không phải đánh cược bằng chính mạng sống của họ. Trước đó vào tháng 2, lính thủy đánh bộ Mỹ cũng từng bị bắt gặp gia cố hàng rào biên giới bằng dây thép gai tại khu vực Tijuana, giáp với bang California. Tâm trạng bất an đã lan rộng khắp Honduras trong ngày 7 tháng 7 khi người dân lo ngại một quyết định mới từ Washington có thể giáng đòn nặng nề lên hàng ngàn đồng bào của họ đang sinh sống tại Mỹ. Theo thông báo vừa được công bố, chính quyền Tổng thống Donald Trump sẽ chấm dứt các biện pháp bảo vệ trục xuất đối với công dân Honduras và Nicaragua, một bước đi nằm trong chiến dịch siết chặt tình trạng pháp lý người nhập cư mà ông Trump đang theo đuổi. Bắt đầu từ ngày 6 tháng 9, chính quyền Tổng thống Trump sẽ chính thức chấm dứt tình trạng bảo vệ tạm thời hay TPS đối với khoảng 72.000 người Honduras, những người đã được ở lại hợp pháp tại Mỹ suốt hơn 2 thập kỷ qua, kể từ năm 1999. Thông tin này được công bố trong loạt thông báo trên đăng ký liên bang. Tại thủ đô Tegucigalpa, người dân bày tỏ lo lắng với Reuters, cho biết họ đang hết sức quan ngại về tác động của động thái này khi hàng chục nghìn người Honduras sống tại Mỹ không chỉ là trụ cột gia đình, mà còn là nguồn gửi tiền về nuôi sống cả nền kinh tế quê hương. Tuy nhiên, chính quyền Trump cho rằng chương trình TPS đã bị lạm dụng và không còn phù hợp, trong khi các nghị sĩ dân chủ cùng giới vận động người nhập cư lên tiếng phản đối gay gắt, cảnh báo rằng những người bị buộc trở về có thể đối mặt với môi trường nguy hiểm và rằng nhiều ngành kinh tế Mỹ vẫn đang phụ thuộc vào chính lực lượng lao động này. Được biết, TPS là cơ chế cho phép người nước ngoài được ở lại Mỹ hợp pháp nếu quê hương của họ bị rơi vào tình trạng thiên tai, xung đột vũ trang hoặc biến cố đặc biệt. Và đây, với quyết định này, hàng nghìn người đang đứng trước nguy cơ mất sạch mọi thứ. Một cú sốc vừa đến từ gã khổng lồ công nghệ Hàn Quốc. Thưa quý vị, Samsung Electronics vừa dự báo lợi nhuận quý 2 có thể sẽ lao dốc tới 56% so với cùng kỳ năm ngoái, mức sụt giảm nghiêm trọng hơn nhiều so với dự đoán ban đầu. Nguyên nhân được cho là do doanh số chip AI đình trệ tại hai thị trường chiến lược là Mỹ và Trung Quốc. Samsung đổ lỗi cho các lệnh hạn chế xuất khẩu chip AI tiên tiến của Washington nhằm vào Bắc Kinh. Nhưng theo giới phân tích, gót chân Achilles thực sự lại nằm ở chính Samsung khi hãng chậm trễ giao hàng cho đối tác trọng yếu là Nvidia. Trong tuyên bố phát đi vào ngày 8 tháng 7, Samsung ước tính lợi nhuận hoạt động quý 2 chỉ đạt 4,6 nghìn tỷ won, tương đương 3,36 tỷ đô la.
thấp hơn đáng kể so với dự báo 6,2 nghìn tỷ won từ giới phân tích. Đây là mức lợi nhuận thấp nhất trong 6 quý gần đây, đánh dấu một bước lùi rõ rệt so với cùng kỳ năm ngoái. Về mặt sản phẩm, Samsung cho biết các dòng bộ nhớ băng thông cao SPM cải tiến hiện đang được khách hàng đánh giá và đã bắt đầu giao hàng. Tuy nhiên, công ty không cung cấp thêm chi tiết. Trong khi đó, mảng kinh doanh đúc chip cũng chịu ảnh hưởng tiêu cực từ việc điều chỉnh hàng tồn kho và các biện pháp kiểm soát xuất khẩu của Mỹ. Dự kiến doanh thu tập đoàn trong quý vừa qua sẽ giảm nhẹ 0,1%, còn khoảng 74.000 tỷ won, tương đương 54 tỷ đô la. Báo cáo tài chính chi tiết, bao gồm phân tích lợi nhuận theo từng lĩnh vực, sẽ được Samsung công bố vào cuối tháng này. Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký ban hành một đạo luật mới, yêu cầu tất cả các nhà sản xuất điện thoại thông minh phải hỗ trợ Rostore, chợ ứng dụng do nhà nước Nga điều hành trên thiết bị của họ. Động thái được công bố vào ngày 7 tháng 7 đây được xem là phần mở rộng trong chiến lược củng cố chủ quyền công nghệ của Moscow, đồng thời gây áp lực đặc biệt lên Apple, hãng có hệ sinh thái iOS khép kín và kiểm soát chặt chẽ việc cài đặt ứng dụng từ bên ngoài. Theo RT, luật mới do Tổng thống Vladimir Putin vừa ký ban hành là một sửa đổi trong luật bảo vệ người tiêu dùng của Nga, mở rộng quy định liên quan đến các ứng dụng cài sẵn trên thiết bị di động. Theo đó, các nhà sản xuất sẽ không được phép hạn chế các chức năng cơ bản như thanh toán, tìm kiếm, cập nhật hay cài đặt ứng dụng, đặc biệt là với Rostore, chợ ứng dụng do chính phủ Nga hậu thuẫn. Các sửa đổi này chủ yếu nhắm đến Apple, hãng nổi tiếng với hệ điều hành iOS khép kín và các biện pháp kiểm soát chặt chẽ phần mềm. Hiện tại, người dùng không thể cài đặt Rostore trên iPhone nếu không sử dụng các giải pháp can thiệp không chính thức. Động thái này phản ánh xu hướng các chính phủ siết chặt kiểm soát nền tảng số. Chỉ một năm trước, Liên minh châu Âu đã buộc Apple phải mở iOS cho các chợ ứng dụng bên thứ ba. Trong khi đó, các sản phẩm sử dụng hệ điều hành Android tác động là không đáng kể. Các hãng như Samsung, Huawei hay Honor hiện chưa cài sẵn Rostore trên thiết bị của họ, nhưng người dùng có thể dễ dàng tải và sử dụng ứng dụng này mà không gặp bất kỳ giới hạn kỹ thuật nào. Tổng thống Bolivia Luis Arce vừa đưa ra một tuyên bố gây chú ý trên sóng RT. Theo đó, ông cáo buộc các quốc gia phương Tây do Hoa Kỳ dẫn đầu đã kích động chiến tranh để trục lợi và níu giữ một trật tự thế giới đơn cực đang suy tàn. Ngược lại, ông Arce khẳng định các quốc gia BRICS đang đại diện cho một trật tự toàn cầu mới, công bằng, bình đẳng và đa cực hơn. Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh BRICS ở Brazil, Tổng thống Bolivia Luis Arce không ngần ngại chỉ trích mạnh mẽ vai trò của phương Tây trong các cuộc xung đột toàn cầu. Ông cáo buộc các cường quốc do Mỹ dẫn đầu đã cố tình thổi phồng các mối đe dọa từ Ukraine đến Trung Đông nhằm gieo rắc nỗi sợ và biện minh cho hành động quân sự leo thang. Ông Arce nhấn mạnh trong cuộc phỏng vấn với RT, từ những tuyên bố vô căn cứ về việc Nga sẽ tấn công châu Âu đến việc kích động đối đầu giữa Israel và Iran, tất cả đều tuân theo cùng một logic, đó là khiêu khích các quốc gia BRICS phản ứng để rồi lại buộc tội họ gây bất ổn định. Theo nhà lãnh đạo Bolivia, Mỹ là bên hưởng lợi nhiều nhất từ các cuộc chiến tranh, không chỉ nhờ xuất khẩu vũ khí mà còn vì chiến sự là liều thuốc kích thích cho nền kinh tế đang gặp khó. Ông cho rằng người Mỹ luôn tìm cách gây chiến vì với họ chiến tranh là cách tháo gỡ khủng hoảng. Thêm vào đó, Tổng thống Bolivia Luis Arce tiếp tục công kích hệ thống quyền lực phương Tây, khẳng định Mỹ và EU đang mất dần ảnh hưởng và tìm cách ngăn chặn sự trỗi dậy của các trung tâm quyền lực mới mà tiêu biểu là BRICS. Tổng thống Arce tuyên bố có một cuộc đấu tranh rõ ràng giữa khối trì trệ cũ của Hoa Kỳ và châu Âu ở một bên và các quốc gia BRICS đang vươn lên ở bên kia. Đồng thời nhấn mạnh Bolivia kiên quyết ủng hộ trật tự đa phương. Chúng tôi không còn tin rằng thế giới này nên bị thống trị bởi một quốc gia duy nhất. Việc ngày càng nhiều nước muốn gia nhập BRICS là bằng chứng rõ ràng cho sự ủng hộ dành cho nguyên tắc đa cực. Ông nói, khẳng định BRICS không áp đặt hay phân cấp mà mở ra cơ hội hợp tác bình đẳng cho tất cả các thành viên. Theo một bài viết đáng chú ý trên trang South China Morning Post, các quốc gia Đông Nam Á hiện đang khẩn trương điều chỉnh chiến lược thương mại trước chính sách thuế quan mới của Mỹ, trong bối cảnh hội nghị Ngoại trưởng ASEAN khai mạc tại Kuala Lumpur vào hôm nay ngày 8 tháng 7. Tổng thống Mỹ Donald Trump cuối tuần qua đã thông báo lùi thời hạn áp dụng thuế đối ứng từ ngày 9 tháng 7 sang ngày 1 tháng 8, nhằm có thêm thời gian hoàn tất đàm phán với 18 đối tác thương mại lớn, trong đó có EU và Ấn Độ. Một thỏa thuận đáng chú ý vừa được ký giữa Mỹ và Việt Nam vào tuần trước đã giảm hơn một nửa mức thuế ban đầu, từ 46% xuống 20%, đổi lại hàng hóa Mỹ được miễn thuế khi vào thị trường Việt Nam. Trong khi các sản phẩm xuất khẩu từ nước thứ ba thông qua Việt Nam vẫn sẽ bị đánh thuế lên tới 40%. Thỏa thuận này được cho là đã làm suy yếu nỗ lực xây dựng lập trường chung của ASEAN, đồng thời khiến các nước còn lại trong khối dễ bị áp lực song phương hơn từ Washington. Theo phân tích từ giới chuyên gia, chính quyền Tổng thống Trump đang ưu tiên đàm phán song phương thay vì thông qua cơ chế tập thể. Trong bối cảnh đó, vai trò đoàn kết nội khối của ASEAN trong các vấn đề thương mại trở nên hạn chế hơn.
Hội nghị ASEAN lần này sẽ có sự tham dự của Ngoại trưởng Mỹ Marco Rubio, đánh dấu cuộc tiếp xúc cấp cao nhất giữa ASEAN và Mỹ kể từ khi ông Trump trở lại Nhà Trắng. Nhiều khả năng vấn đề thuế quan sẽ là một trong những chủ đề chính tại hội nghị. Là chủ tịch ASEAN năm nay, Malaysia tiếp tục kêu gọi Mỹ công nhận ASEAN như một thị trường thống nhất nhằm giảm thiểu các áp lực đơn phương và phát huy sức mạnh kinh tế tổng hợp của khối. Hiện tại, các nước ASEAN vẫn đang theo đuổi cách tiếp cận linh hoạt, kết hợp giữa đàm phán tập thể và đàm phán riêng lẻ, đều được đánh giá là thực tế trong bối cảnh cạnh tranh khu vực ngày càng gay gắt. Tuy nhiên, thách thức lớn nhất hiện nay là việc ứng phó với những thay đổi khó lường từ phía Mỹ. Cùng ngày công bố lùi thuế, ông Trump cũng cảnh báo sẽ áp thêm 10% thuế đối với các quốc gia, theo đuổi chính sách mà ông mô tả là chống Mỹ của nhóm BRICS, gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi. Indonesia đang là thành viên chính thức của BRICS, còn Malaysia và Thái Lan là đối tác mở rộng. Phát biểu tại diễn đàn doanh nghiệp BRICS tại Brazil, Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim cho biết ASEAN đang xúc tiến tăng cường sử dụng đồng nội tệ trong giao thương nội khối, một bước đi có thể bị Washington xem là phi đô la hóa. Đến nay, chưa rõ những tuyên bố mới nhất từ Tổng thống Mỹ sẽ ảnh hưởng cụ thể thế nào đến đàm phán giữa Washington với Indonesia, Malaysia và Thái Lan. Tuy nhiên, các nhà phân tích cảnh báo rằng dù đạt được thỏa thuận nào, nhiều điều khoản trong chính sách thuế gây giải phóng của Mỹ vẫn sẽ được giữ lại. Một sự việc hy hữu vừa xảy ra tại thị trấn du lịch Manavgat, miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ. Thưa quý vị, một con sư tử đực tên Zeus đã rơi khỏi khu nuôi nhốt trong vườn thú Land of Lions vào rạng sáng Chủ nhật ngày 6 tháng 7. Trong quá trình di chuyển, con vật đã tiếp cận một trang trại gần đó và khiến một người đàn ông bị thương. Vụ việc gây chấn động thị trấn du lịch Manavgat. Con sư tử đực tên Zeus đã bị lực lượng an ninh bắn hạ sau khi tấn công ông Suleiman Kerr, một công dân địa phương đang ngủ tại trang trại cùng vợ. Giới chức cho biết nạn nhân bị thương ở cổ, chân và tay, nhưng hiện trong tình trạng ổn định. Vợ ông, bà Guberi Kerr, kể lại rằng lúc đầu hai người tưởng đó chỉ là tiếng động từ một con chuột, cho đến khi con sư tử lao vào, ông Kerr đã vật lộn chống trả và buộc con thú bỏ chạy. Một đoạn video lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh con sư tử đi lang thang trong bóng tối. Thống đốc địa phương cho biết con vật đã bị bắn hạ khi các nỗ lực bắt sống không thành công. Vườn thú Land of Lions, nơi con sư tử trốn thoát, đã bị đóng cửa để phục vụ điều tra về quy trình quản lý và an toàn nuôi nhốt động vật. Ngay giữa lòng Manhattan, không khí đã bùng cháy từ đêm trước. Người hâm mộ Fluminense với áo 3 màu đặc trưng đã tràn ngập quán bar Legend ở Midtown, New York, biến nơi đây thành thánh địa cuồng nhiệt trước trận bán kết Club World Cup với Chelsea. Âm nhạc sôi động từ DJ và ban nhạc rock Brazil, những khúc ca chiến đấu được hát vang không ngớt và men rượu nồng nàn đã làm nên một đêm không ngủ. Trận đấu được mong đợi sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 7 tại sân vận động MetLife, ngay bên kia sông ở East Rutherford, New Jersey. Nhưng với các cổ động viên Fluminense, bữa tiệc tinh thần đã bắt đầu. Hầu hết người hâm mộ có mặt tại sự kiện Fluminense House đều đến từ Brazil, mang theo kỳ vọng được chứng kiến đội bóng của họ tiếp tục hành trình đầy bất ngờ bằng chiến thắng trước Chelsea. Đại diện Premier League được đánh giá vượt trội để giành vé vào chung kết Club World Cup. Đội thắng trong trận bán kết diễn ra vào thứ Ba sẽ đối đầu với đội thắng trong cặp đấu giữa Paris Saint-Germain và Real Madrid, dự kiến tổ chức vào thứ Tư, ngày 9 tháng 7 cũng tại sân vận động MetLife. Reuters cho biết trận chung kết sẽ được tổ chức tại cùng địa điểm vào Chủ nhật ngày 13 tháng 7 tới. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.